cả quý bà và anh chị em rất thân mến. Quý vị biết tôi là linh mục Phêrô Trần Trọng Mỹ. Tôi đang bị trời mưa bão lụt ở tại Huế. Cách đây mấy ngày xảy ra mưa gió rất là nặng và tôi đang còn mặc áo mưa để đi đến thăm trung tâm Bethesda của Huế. Và ở đây có bà chị, tôi sẽ trao đổi. Bà chị là những người đang phục vụ cho tất cả anh chị em mang Bethesda. Họ là những người rất là đau khổ, họ là những người bị bỏ rơi ở xã hội của chúng ta rất là nhiều. Cho nên tôi mong rằng quý vị chia sẻ tất cả những gì Thiên Chúa ban cho quý vị cho những người bất hạnh hơn chúng ta. Thưa chị có thể cho em biết được rằng quý danh chị tên gì? Chị là tên Lê Thị Hai. Chị là tên Lê Thị Hai. Chị làm việc ở đây bao lâu rồi chị? Đây là từ năm 6, nhân viên là 30 mấy năm rồi. 30 mấy năm rồi. Dạ. Thưa chị cho biết là trong cái đời sống phục vụ chị 30 mấy năm cho các anh chị em vào Bethesda đó, chị cảm thấy như thế nào? Chị cảm thấy rất là hạnh phúc vì đang chị tình nguyện để đây mà là giúp đỡ cho các em bị nhiễm SIDA mà mình để hoàn cảnh và thúc đẩy để hư học những người thôi. Mình vào đó để vào để đưa để cho cuộc sống để cho hòa nhã với cộng đồng để vui vẻ đến mọi bệnh tật của mình. Tốt quá. Và đây là những các anh bị bệnh không? Quý vị thấy không? Chị Hai là những người phục vụ mấy chục năm rồi chị? Dạ, 33 năm trong môi trường như thế này. Và quý vị thấy đây là trung tâm ở Huế, còn rất là nghèo nàn và khổ sở. Và mấy đứa con rất là thơm mến. Thì cha tới đây thăm hen, và cha có một cái số quà tuy của ít lòng nhiều hen để cho các anh em, để các anh em mua dụng cụ cho sinh hoạt hàng ngày cá nhân hen. Thì nếu mà một cái số tiền này đó thì các anh em sống được nhiều ngày không? Cũng được nhiều ngày hả? Bao nhiêu ngày? Nói cho cha thử. Một tuần. Quý vị thấy không? 1 đồng là những cái đồng tiền rất là nho nhỏ mà tôi cho từng anh em thì họ có thể sống được 1 tuần. Quý vị thấy không? Họ không có kinh phí và không có tài trợ gì hết hả? Như là những mấy em này vô trong đây, như các con vô trong đây đó, các con sống như thế nào? Tức là thuốc men rồi vệ sinh cá nhân rồi đồ dùng cá nhân sao? Đồ dùng cá nhân thì tự tốt, còn thuốc men thì các sơ cho miễn phí. Tốt quá rồi. Rồi em sống ở đây bao nhiêu năm rồi? Em bị bệnh bao nhiêu năm rồi? Dạ, cái bị bệnh thì đoán chính xác thì không biết được, nhưng mà dự đoán là có khoảng 7 năm. 7 năm. Dạ. Quý vị thấy không? Em này bị bệnh là 7 năm trời. Và cha gửi đến những cái số quà này ha. Mong em nhận giùm ha. Em tên gì? Em tên Tú. Em bị bệnh bao lâu rồi? Tức là em bị bệnh được 5 năm rồi. Em mới giới thiệu quý vị đi những phòng khác thì quý vị thấy còn rất là nhiều người bệnh nhân trong sống với mái ấm này. Thì quý vị thấy. Chào tất cả mọi người hen. Cha thương mọi người nhiều lắm hen. Cha đến đây là thăm mấy chị em. Đây là mấy chị em cũng mang cùng chứng bệnh Bethesda. Cha tới đây á là cha thương mọi người nhiều lắm. Cha mới tới hen. Mấy chị em đừng bao giờ mặc cảm gì hết hen. Đừng bao giờ mặc cảm, bởi vì Chúa còn thương yêu tất cả mấy chị em nhiều lắm. Mấy chị em là bên lương là bên giáo? Con ngồi đây quay lại. Tức là chồng con bỏ hả? Chồng con bỏ bởi vì con mang bị bệnh hả? Không, chồng con mang đi sinh. Con lấy chồng lấy cô á, con đi sinh người họ thường máu họ biết là con bị HIV, rồi nhà bỏ con luôn. Người chồng á, bỏ con với đứa bé, rồi vơ đây này xong rồi. Rồi đứa bé có bị bệnh không? Có, đứa bé mất rồi. Đứa bé bị bệnh mất rồi. Dạ. Tức là hai mẹ con đều bị hết. Dạ. Và tại sao ảnh bị bệnh vậy? Dạ, anh bị bệnh mà anh nhà anh tống thì sợ nhận con về ấp nhột đó. Nhà đó bỏ hai mẹ con đây rồi xử lý kêu mang con, rồi con bé sống được 3 tháng rồi con bé mất. Quý vị thấy không? Đây là những hoàn cảnh rất là đặc biệt và xảy ra rất là nhiều tại nước Việt Nam của chúng ta, tại những trung tâm Bethesda cũng như trung tâm Bethesda ở Huế này. Quý vị thấy không? Trường hợp cô gái này rất là dễ thương. Và em tên gì? Dạ, con tên Hồng. Con tên Hồng bao nhiêu tuổi rồi? Con 30. Con 30 tuổi.
Quý vị thấy không, em bé này rất là dễ thương, 30 tuổi và đi ra lập gia đình với một người chồng mang bị bệnh HIV/AIDS. Thì khi mà truyền qua em thì em cũng mang thai phải không? Và đứa con cũng bị bệnh, và đứa con đã mới mất bao lâu rồi? Dạ được. Đứa bé bị mất khoảng chừng 1 năm nay. Dạ. Quý vị thấy không, rất là đau khổ và hai mẹ con bị bệnh hết. Quý vị thấy không, đây là hoàn cảnh rất là tang thương. Còn hoàn cảnh của con như thế nào? Con cứ nói đi, cứ nói chuyện đi. Là có nổ nữa. Bây giờ con bệnh được bao lâu rồi? Em có lấy trong người mình 1 năm rồi. Con lấy chồng người 1 năm rồi. Rồi con lấy chồng bị hay là con bị? Chồng bị. Rồi bây giờ đứa con này của con hả? Đứa con có bị không? Dạ bị lúc đó. Quý vị thấy này, đây hoàn cảnh rất là đặc biệt. Đây là hai mẹ con đều bị hết. Và em bé là bị từ lúc trong bụng mẹ hả? Và con bị bệnh được mấy năm rồi? Bây giờ em có lấy trong tư để tư thì con đi tư để tư. Tức là mình lấy chồng được mấy năm rồi? Dạ 10 năm rồi. Quý vị thấy không? Lấy chồng được 10 năm và chồng có và truyền qua cho người mẹ, và người mẹ cũng truyền qua con cái luôn. Và em bé này được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 5 tuổi. Con Có một đứa con một ha? Dạ 3. 3 đứa, còn mấy đứa kia bị không? Dạ một người đó cũng đi mà cái con bé 6 cũng đi. Dạ. Đứa giữa có bị không? Đứa giữa thì Đứa nhỏ bị, còn đứa sau đâu? Sao cũng hay. Đứa sau có bị không? dạ không. Quý vị thấy không, rất là đau khổ. Người mẹ sinh đứa con ra và đứa con cũng bị HIV/AIDS. Thì quý vị thấy trường hợp này là những người đang bị bỏ rơi, và em đang buồn và rất là khóc. Và các em bé gái này rất là xinh và đẹp, và các chị em này hoàn toàn cảm thấy rất là tủi thân. Và tôi mong rằng quý vị nhìn những hình ảnh này, nhìn những băng đĩa này, quý vị sẽ cảm tạ Thiên Chúa đã cho quý vị rất là sung sướng, có đầy đủ sức khỏe và tất cả những gì quý vị có. Và tôi mong rằng và tôi khát khao quý vị phải chia sẻ cho tất cả những chị em, những anh em mà đang bị SIDA như thế này, có thể nói là không nhà không cửa, không có chỗ đưa thân, chỉ có các dì và các những người phục vụ ở đây, những người không cùng tôn giáo của chúng ta, giống như chị Hai đây là những người đang phục vụ ở đây mấy chục năm rồi, không phải là một người nữ tu mà cũng đi được phục vụ tất cả những trung tâm bị SIDA. Tôi mong rằng quý vị phải dùng tiền bạc cũng như là của cải và tất cả những thời gian quý vị có để giúp ích cho những người anh chị em của chúng ta đang gặp hoạn nạn vì bệnh SIDA. Quý vị thấy trung tâm này rất là nhiều người tới phải không? Trung tâm này nhiều người tới không? Rất là nhiều người.